Mẹ ơi, dù ở bên ai, mẹ cũng phải hạnh phúc. Khoảnh khắc đó, sự ngây thơ dưới ánh đèn sân khấu hòa quyện với những giọt nước mắt của Phong Thiếu Phong dưới khán giả, bộc lộ những mối quan tâm sâu sắc nhất của một gia đình đơn thân. Trẻ em hiểu tình yêu hơn chúng ta tưởng, chúng dùng ngôn ngữ đơn giản nhất để chạm đến những khát khao dịu dàng nhất trong thế giới. Người lớn, ánh đèn trong trường quay VTV hôm ấy không quá rực rỡ, nhưng lại đủ sáng để soi rõ từng biểu cảm rất nhỏ trên gương mặt những người có mặt. Đó vốn chỉ là một chương trình trò chuyện gia đình nhẹ nhàng, nơi trẻ em được mời đến để nói về ước mơ, về tình yêu thương, về những điều các em mong muốn dành cho cha mẹ. Không ai ngờ rằng, giữa rất nhiều câu nói hồn nhiên và giản dị ấy, lại có một câu nói khiến cả trường quay rơi vào một khoảng lặng sâu đến vậy. Con trai của Triệu Lệ Dĩnh ngồi trên chiếc ghế nhỏ, hai chân chưa chạm hẳn xuống sàn. Cậu bé mặc áo sơ mi sáng màu, gương mặt tròn trịa, đôi mắt trong veo nhưng có nét trầm lắng khác với độ tuổi. Khi MC hỏi về điều ước lớn nhất dành cho mẹ, cậu không trả lời ngay. Cậu cúi đầu, suy nghĩ rất lâu, lâu đến mức cả trường quay dường như cũng nín thở theo. Rồi cậu ngẩng lên, giọng cậu không lớn, không run, nhưng rõ ràng và chậm rãi, từng chữ được phát âm cẩn thận như thể cậu đã nghĩ về câu nói này rất nhiều lần trước đó. Con mong mẹ sẽ hạnh phúc, dù ở bên ai. Chỉ một câu ngắn ngủi, không hoa mỹ, không bi kịch hóa, nhưng khoảnh khắc ấy, dường như thời gian trong trường quay chậm lại. Không khí vốn ấm áp bỗng trở nên đặc quánh, như thể mỗi người đều cần vài giây để hiểu hết ý nghĩa của lời nói ấy đến từ một đứa trẻ con quá nhỏ. Ở hàng ghế dành cho khách mời, Phùng Thiệu Phong ngồi lặng người. Ban đầu, anh còn chưa kịp phản ứng, ánh mắt anh hướng thẳng về phía con trai, như thể không tin rằng câu nói ấy vừa được thốt ra từ miệng đứa trẻ mình yêu thương nhất. Trong ánh mắt ấy có sự sững sờ,